trời. Bố Thảo ơi. Ăn đi ăn đi Bố Thảo ơi. về trời. Mẹ Hương ơi. Về nung bơi. Bố Thảo ơi. Bố tạo rồi. Anh Huy ơi. Ăn đi rồi. Ông nội ơi. Ăn rồi rồi. Bà nội ơi. Bạn rồi ơi. Chị Bông ơi. Chị Bông ơi. Bác Mến ơi. Má mình. Bác Trình ơi. Bác đi rồi. Bác Nga ơi. Bác Nga ơi. Mình đi rồi. Cái gì? Ơi. Anh Nghĩa ơi. Anh nè ơi. Anh Kẹo ơi. Chịu ơi. Anh Ổi ơi. Ôi ôi ôi. Ôi ôi. Con bảo sợ quá nào. Con bảo, đâu? Sợ đâu? Nào na sợ nào. Nào. Đâu sợ đâu. Sợ Ôi, quá. sợ quá. Sợ quá như nào? Trời ăn. Không sợ à? Con gà là kêu quắc quắc như nào? Quắc quắc. Quắc quắc. Bà ngoại ơi. Bạn này ơi. Ông ngoại ơi. Nào. Không à? Đổ rồi à? Đâu? Bút đâu? Đấy. Bác Trình ơi. Bác chị ơi. Bác Mai ơi. Mai ơi. Mai ơi. Anh Jem ơi. Anh Bình ơi. Ui. Tun Tun ơi. Tun ơi. Chị Cún ơi. Chị con bóng. Đua. Đi. Đua. Tai con đâu? Đâu? Tai đâu cơ mà? Mũi đâu? Mồm. Này, mồm. Này. Mồm. Mũi đâu? Mũi này. Đâu? Đâu đây? Đầu đây. Tóc đâu? Tóc này. Mắt đâu? Mắt. Mắt đâu? Giơ tay lên. Gấu ơi. Đầu đâu con? Đầu. Chân con đâu? Bỏ chân lên đi. Cất áo đi. Xấu lắm, ông nội mắng đấy. Ông bỏ chân lên đi. Bỏ chân lên đây. Xòe bàn tay, thêm ngón tay. Giơ tay lên. Tai đâu? Tai con đâu? Tay. Vẽ đồng hồ, vẽ đồng hồ đẹp quá. Tay trái rồi, đổi sang tay phải đi. Con. Cầm bút sang tay phải đi. Đúng rồi, vẽ đi, vẽ vào tay. Cầm bút sang tay phải. Cầm bút tay phải cơ mà con. Đổi tay rồi. Viết tay kia, viết đi. Lại đổi luôn. Viết vào đây à? Viết đi, đấy viết đi. Này, mắt đâu? Mồm đâu? Mồm. Giơ tay lên. Ôi cái mồm. Chú ơi. Sợ quá. Sợ vậy à? Na làm xinh nào. Cười xinh nào. Xinh quá như nào? Na xinh quá như nào? Na xinh quá nào? Chị Nhi ơi. Nhi ơi. Anh Mít ơi.
Tay phải, đổi tay phải. Đổi tay. Con đổi tay. Rồi viết tay kia đúng không? Không, đổi luôn sang tay này. Cầm sang tay này viết. Tay này cầm. Rồi, rồi bỏ tay này xuống. Viết đi. Rồi viết đi, viết đi, viết đi, viết đi. Không đổi tay vậy, tay trái đã. Mẹ đánh que tay đấy. Đẹp quá, đẹp quá. Bố Thảo ơi. Đó. Đẹp quá, bố Thảo ơi.